Khi bạn xây dựng mạng Neuron, một trong những lựa chọn bạn cần thực hiện là sử dụng hàm kích hoạt nào trong các lớp ẩn, cũng như tại các nút đầu ra của mạng Neuron. Cho đến nay, chúng ta chỉ sử dụng hàm kích hoạt sigmoid, nhưng đôi khi các lựa chọn khác có thể hoạt động tốt hơn nhiều. Hãy xem xét một số lựa chọn. Trong các bước chuyển xuôi cho mạng Neuron, chúng ta có hai bước này, nơi chúng ta sử dụng hàm sigmoid ở đây. Vì vậy, sigmoid đó được gọi là một hàm kích hoạt và đây là bạn biết đấy, hàm sigmoid quen thuộc A bằng 1/1 cộng E mũ âm Z. Vì vậy, trong trường hợp tổng quát hơn, chúng ta có thể có một hàm V của Z khác mà chúng ta sẽ viết ở đây. Trong đó V có thể là một hàm phi tuyến tính mà có thể không phải là hàm sigmoid. Ví dụ, hàm sigmoid đi từ 0 đến 1. Một hàm kích hoạt mà hầu như luôn luôn hoạt động tốt hơn hàm sigmoid là hàm tanh hay hàm tăng hyperbolic. Vì vậy, đây là Z, đây là A bằng tanh của Z, và hàm này đi từ cộng 1 đến -1. Công thức của hàm tanh là E mũ Z trừ E mũ âm Z trên tổng của chúng. Và thực ra, về mặt toán học, nó là một phiên bản dịch chuyển của hàm sigmoid. Vì vậy, như bạn biết đấy, hàm sigmoid như thế, nhưng được dịch chuyển để bây giờ nó đi qua điểm 0, và được co giãn lại. Vì vậy nó đi từ -1 đến +1. Và hóa ra là đối với các đơn vị ẩn, nếu bạn cho hàm V của Z bằng tanh của Z, điều này hầu như luôn luôn hoạt động tốt hơn hàm sigmoid, bởi vì với các giá trị từ +1 đến -1, giá trị trung bình của các kích hoạt đi ra từ lớp ẩn của bạn gần với giá trị trung bình bằng 0 hơn. Và vì vậy, giống như đôi khi bạn huấn luyện một thuật toán học, bạn có thể căn giữa dữ liệu và làm cho dữ liệu của bạn có giá trị trung bình bằng 0, sử dụng hàm tanh thay vì hàm sigmoid, có tác dụng căn giữa dữ liệu của bạn để giá trị trung bình của dữ liệu của bạn gần bằng 0 hơn là có thể bằng 0,5. Và điều này thực sự làm cho việc học cho lớp tiếp theo dễ dàng hơn một chút. Chúng ta sẽ nói thêm về điều này trong khóa học thứ 2 khi chúng ta nói về các thuật toán tối ưu hóa. Nhưng một điều rút ra là tôi khá chắc là không bao giờ sử dụng hàm kích hoạt sigmoid nữa. Hàm tanh hầu như luôn luôn tốt hơn. Một ngoại lệ là đối với lớp đầu ra, vì nếu y là 0 hoặc 1, thì có lý khi y mũ là một số mà bạn muốn đầu ra nằm giữa 0 và 1 thay vì giữa -1 và 1. Vì vậy, một ngoại lệ mà tôi sẽ sử dụng hàm kích hoạt sigmoid là khi bạn đang sử dụng phân loại nhị phân. Trong trường hợp đó, bạn có thể sử dụng hàm kích hoạt sigmoid cho lớp đầu ra. Vì vậy, D của Z2 ở đây bằng sigma của Z2. Và vì vậy, những gì bạn thấy trong ví dụ này là nơi bạn có thể có hàm kích hoạt tanh cho lớp ẩn và sigmoid cho lớp đầu ra. Vì vậy, các hàm khử kích hoạt có thể khác nhau đối với các lớp khác nhau. Và đôi khi, để biểu thị rằng các hàm kích hoạt khác nhau đối với các lớp khác nhau, chúng ta có thể sử dụng các chỉ số trên dấu ngoặc vuông này để chỉ ra rằng D của ngoặc vuông 1 có thể khác với D của ngoặc vuông 2. Và một lần nữa, chỉ số trên ngoặc vuông 1 đề cập đến lớp này và chỉ số trên ngoặc vuông 2 đề cập đến lớp đầu ra. Bây giờ, một trong những nhược điểm của cả hàm sigmoid và hàm tanh là nếu Z rất lớn hoặc rất nhỏ, thì gradient hoặc đạo hàm hoặc độ dốc của hàm này trở nên rất nhỏ. Vì vậy, nếu Z rất lớn hoặc Z rất nhỏ, độ dốc của hàm, bạn biết đấy, cuối cùng gần bằng 0. Và vì vậy, điều này có thể làm chậm gradient descent. Vì vậy, một lựa chọn khác rất phổ biến trong học máy là cái được gọi là đơn vị tuyến tính được chỉnh lưu. Vì vậy, hàm ReLU trông như thế này. Và công thức là A bằng max của 0, Z. Vì vậy, đạo hàm là một miễn là Z dương, và đạo hàm hoặc độ dốc là 0 khi Z âm.
Nếu bạn đang triển khai điều này, về mặt kỹ thuật, đạo hàm khi z chính xác bằng 0 là không xác định. Nhưng khi bạn triển khai điều này trong máy tính, xác suất bạn nhận được chính xác z bằng 0, s0, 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 không là rất nhỏ. Vì vậy bạn không cần phải lo lắng về nó. Trong thực tế, bạn có thể giả vờ đạo hàm khi z bằng 0. Bạn có thể giả vờ nó là 1 hoặc 0 và mã của bạn sẽ hoạt động tốt. Vì vậy, thực tế là nó không thể vi phân, thực tế là... Vì vậy, đây là một số quy tắc ngón tay cái để chọn hàm kích hoạt. Nếu đầu ra của bạn là giá trị 01, nếu bạn đang sử dụng phân loại nhị phân, thì hàm kích hoạt sigmoid là một lựa chọn rất tự nhiên cho lớp đầu ra, và sau đó cho tất cả các đơn vị khác, ReLU, hoặc đơn vị tuyến tính được chỉnh lưu, ngày càng trở thành lựa chọn mặc định của hàm kích hoạt. Vì vậy, nếu bạn không chắc chắn nên sử dụng gì cho lớp ẩn của mình, tôi sẽ chỉ sử dụng hàm kích hoạt ReLU. Đó là những gì bạn thấy hầu hết mọi người sử dụng ngày nay, mặc dù đôi khi người ta cũng sử dụng hàm kích hoạt tanh. Một nhược điểm của ReLU là đạo hàm bằng 0 khi z âm. Trong thực tế, điều này hoạt động tốt, nhưng có một phiên bản khác của ReLU được gọi là Leaky ReLU. Chúng tôi sẽ cung cấp cho bạn công thức ở slide tiếp theo, nhưng thay vì bằng 0 khi z âm, nó chỉ có một độ dốc nhỏ như vậy. Vì vậy, đây được gọi là Leaky ReLU. Điều này thường hoạt động tốt hơn hàm kích hoạt ReLU, mặc dù nó không được sử dụng nhiều trong thực tế. Một trong hai sẽ ổn, mặc dù nếu bạn phải chọn một, tôi thường chỉ sử dụng ReLU. Và ưu điểm của cả ReLU và Leaky ReLU là đối với rất nhiều không gian của Z, đạo hàm của hàm kích hoạt, độ dốc của hàm kích hoạt rất khác không. Và vì vậy, trong thực tế, sử dụng hàm kích hoạt ReLU, mạng neuron của bạn thường sẽ học nhanh hơn nhiều so với sử dụng hàm tanh hoặc hàm kích hoạt sigmoid. Và lý do chính là có ít tác động của độ dốc của hàm về không, làm chậm quá trình học. Và tôi biết rằng đối với một nửa phạm vi của Z, độ dốc của ReLU bằng 0. Nhưng trong thực tế, đủ các đơn vị ẩn của bạn sẽ có Z lớn hơn 0. Vì vậy việc học vẫn có thể khá nhanh đối với hầu hết các mẫu huấn luyện. Vì vậy, hãy nhanh chóng tóm tắt lại những ưu và nhược điểm của các hàm kích hoạt khác nhau. Đây là hàm kích hoạt sigmoid. Tôi sẽ nói không bao giờ sử dụng hàm này ngoại trừ cho lớp đầu ra nếu bạn đang thực hiện phân loại nhị phân, hoặc có lẽ hầu như không bao giờ sử dụng hàm này. Và lý do tôi hầu như không bao giờ sử dụng hàm này là vì hàm tanh khá vượt trội. Vì vậy, hàm kích hoạt tanh là hàm này. Và sau đó, mặc định, hàm kích hoạt được sử dụng phổ biến nhất là ReLU, là hàm này. Vì vậy, nếu bạn không chắc chắn nên sử dụng cái gì khác, hãy sử dụng cái này, và có thể thoải mái thử Leaky ReLU. Ở đâu? Có thể là 0,01Z, phải không? Vì vậy, A là max của 0,01 nhân Z và Z. Vì vậy, điều đó mang lại cho bạn, chỗ uốn cong trong hàm. Và bạn có thể nói, bạn biết đấy, tại sao hằng số đó lại là 0,01? Vâng, bạn cũng có thể biến nó thành một tham số khác của thuật toán học. Và một số người nói rằng nó hoạt động tốt hơn, nhưng tôi hầu như không thấy mọi người làm điều đó, vì vậy. Nhưng nếu bạn cảm thấy muốn thử nó trong ứng dụng của mình, xin vui lòng làm như vậy, và bạn có thể xem nó hoạt động như thế nào, và hiệu quả như thế nào, và gắn bó với nó nếu nó mang lại cho bạn một kết quả tốt. Vì vậy, tôi hy vọng rằng điều đó mang lại cho bạn một ý nghĩa về một số lựa chọn hàm kích hoạt mà bạn có thể sử dụng trong mạng neuron của mình. Một trong những chủ đề chúng ta sẽ thấy trong học sâu là bạn thường có rất nhiều lựa chọn khác nhau trong cách bạn xây dựng mạng neuron của mình, từ số lượng đơn vị ẩn đến lựa chọn hàm kích hoạt, đến cách bạn khởi tạo trọng số mà bạn sẽ thấy sau này, rất nhiều lựa chọn như thế. Và hóa ra là đôi khi rất khó để có được hướng dẫn tốt về chính xác những gì sẽ hoạt động tốt nhất cho vấn đề của bạn. Vì vậy, trong suốt 3 khóa học này, tôi sẽ tiếp tục cho bạn biết về những gì tôi thấy trong ngành, về những gì ít nhiều phổ biến. Nhưng đối với ứng dụng của bạn, với những đặc thù của ứng dụng của bạn, thực sự rất khó để biết trước chính xác những gì sẽ hoạt động tốt nhất. Vì vậy, một lời khuyên phổ biến là nếu bạn không chắc chắn hàm kích hoạt nào trong số này hoạt động tốt nhất,
hãy thử tất cả và đánh giá trên một tập hợp xác thực dự phòng hoặc một tập phát triển mà chúng ta sẽ nói sau và xem cái nào hoạt động tốt hơn và sau đó sử dụng cái đó. Tôi nghĩ rằng bằng cách kiểm tra những lựa chọn khác nhau này cho ứng dụng của bạn, bạn sẽ giỏi hơn trong việc chứng minh kiến trúc mạng Neuron của mình trong tương lai trước những đặc thù của vấn đề của bạn, cũng như sự phát triển của các thuật toán. Thay vì nếu tôi bảo bạn luôn sử dụng kích hoạt ReLU và không sử dụng bất cứ thứ gì khác mà có thể hoặc không thể áp dụng cho bất kỳ vấn đề nào bạn cuối cùng làm việc trong tương lai gần hoặc tương lai xa. Được rồi, đó là một lựa chọn của các hàm kích hoạt và bạn thấy các hàm kích hoạt phổ biến nhất. Có một câu hỏi khác mà đôi khi chúng ta được hỏi, đó là tại sao bạn thậm chí cần phải sử dụng một hàm kích hoạt? Tại sao không loại bỏ nó? Vì vậy, hãy nói về điều đó trong video tiếp theo và nơi bạn thấy tại sao mạng mới cần một số loại hàm kích hoạt phi tuyến tính.